Chúng mình là Buka Show, chào mừng các bạn đã quay trở lại. Trung thu sắp đến rồi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau móc một mẫu túi cho bé đi chơi Trung thu ha. Mẫu túi này thì mình sử dụng nút cài như thế này. Mình sẽ cho mọi người xem bên trong túi nha. Đây. Bằng dây đeo. Để móc mẫu túi này thì mình sử dụng len miêu cô tông là loại này. Có kích thước cỡ sọ là 2mm. Và các màu mình sử dụng là vàng nhạt, xanh và trắng. Nếu các bạn cần mẫu màu len thì cứ nhắn cho mình ha. Mình sử dụng kim móc có kích thước là 3.0mm. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng một cái nút này, nút như thế này ha. Mấy bạn có nút nào thì xài nút nấy. Kim chỉ và 4 cái đánh dấu. Cái đánh dấu như thế này. Ngoài ra còn có kim khâu len ha, kéo cắt len. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vào móc mẫu túi này ha. Trước tiên chúng ta sẽ sử dụng màu vàng để tạo vòng tròn mã thuật. Thì cách tạo vòng tròn mã thuật như sau, mọi người quan sát cách mình làm ha. Sau khi tạo được vòng tròn ma thuật, chúng ta sẽ móc lên 2 bính. Và ở hàng thứ nhất này mình sẽ móc vào vòng tròn ma thuật này 12 mũi kép đơn. Sau khi móc đủ 12 mũi kép đơn rồi, chúng ta sẽ kéo vòng tròn mã thuật này lại. Sau đó móc mũi dời vào chân mũi đầu tiên này và kết hàng. Để tiếp tục móc hàng thứ hai, mình sẽ móc lên 2 mũi bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép đơn chung chân, hay mình sẽ gọi là mũi kép tăng ha. Và đến chân thứ hai mình sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi là 2 mũi kép đơn chung chân. Chúng ta sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng thứ hai này. Để móc hàng thứ ba, mình lên 2 bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép tăng. Sau đó mình sẽ lặp lại cách móc vừa rồi, một kép đơn. Chân tiếp theo là một kép tăng. Như vậy mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Hàng thứ tư, trước hết mình sẽ lên 2 bính. Ở chân lên bính này mình móc vào một mũi kép đơn. Chân tiếp theo là mũi kép tăng. Chân tiếp theo móc một mũi kép đơn. Rồi từ đây mình sẽ lặp lại cái cụm móc vừa rồi, một kép đơn, một kép tăng và một kép đơn cho đến hết hàng.
Ở chân móc cuối cùng của hàng thứ tư này chúng ta sẽ tiến hành đổi màu len. Đây, khi mà mình móc được nửa của mũi kép, mình sẽ giữ cái len xanh vào, kéo len xanh vào ha. Rồi. Sau đó mình sẽ móc mũi dời qua đây. Như vậy là mình đã tiến hành đổi màu len xong. Và mình cắt cái đoạn len vàng này đi. Chúng ta sẽ móc hàng thứ 5. Trước hết mình sẽ lên 2 mũi bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là một mũi kép. Chân thứ 2 và chân thứ 3 mình sẽ móc liên tiếp mỗi chân một mũi kép, và đồng thời mình sẽ kẹp cái đoạn len thừa vào. Kẹp đoạn len thừa là mình giữ ở đây và mình sẽ móc như bình thường để kéo len qua ha. Đây thì nó đã được giữ vào trong mũi móc như thế này. Chân tiếp theo mình sẽ móc mũi kép tăng. Từ đây mình sẽ bắt đầu lặp lại cái cụm móc vừa rồi ha. 3 mũi liên tiếp là 3 mũi kép đơn. Mũi thứ tư sẽ là mũi kép tăng. Mình sẽ lặp lại một lần nữa để mọi người xem. Và mình sẽ móc lặp lại cái cụm móc này cho đến hết hàng. Ở chân móc cuối của hàng móc thứ 5 này mình sẽ đổi qua len trắng. Mình sẽ móc một nửa của mũi kép. Sau đó là kẹp len trắng vào. Và mình móc mũi dời qua đây để kết hàng. Chúng ta sẽ móc tiếp hàng móc thứ 6, mình lên 2 bính. Mình sẽ móc với cụm móc là 3 mũi kép đơn và 1 mũi tăng. Một, 2, 3. Và sau đó sẽ là mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại cụm móc với màu trắng này 5 lần. Ở đây mình đã thực hiện 1 lần. Giờ mình sẽ thực hiện thêm 4 lần nữa. Khi đến cụm móc thứ 5 và ở mũi móc cuối này mình sẽ đổi thành màu len xanh, và cách đổi len cũng như vậy. Sau khi đổi được màu len xanh rồi, chúng ta tiếp tục lặp lại cái cụm móc là 3 mũi kép đơn và 1 mũi kép tăng. Ở đây thì màu trắng này các bạn sẽ kẹp đi theo một đoạn nữa rồi mình sẽ cắt ha.
Bắt đầu hàng thứ 7, chúng ta sẽ móc cụm 3 mũi kép đơn và 1 mũi kép tăng. Khi ở mũi móc cuối này chúng ta sẽ đổi qua len màu trắng. Và sẽ lặp lại cụm móc vừa rồi, 3 mũi kép đơn và 1 mũi kép tăng. Ở đây chúng ta sẽ lặp lại màu trắng là 4 cụm. Mình thực hiện được 1 cụm rồi, mình sẽ thực hiện thêm 3 cụm nữa thì mình sẽ trở lại màu xanh. Rồi, bây giờ mình sẽ đổi lại màu xanh. Và chúng ta sẽ móc cụm này cho đến bằng màu xanh cho đến hết hàng. Cho nên mọi người kẹp len trắng theo một đoạn nữa là mọi người có thể cắt nó rồi. Ở đây mình sẽ còn lại 3 mũi móc cuối. Mình sẽ móc 3 mũi kép đơn. Và mình sẽ kết hàng. Sau đó mọi người kéo ra một đoạn thì mọi người cắt len ha. Rồi mình kéo cái đoạn len thừa này xuống phía dưới. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc hàng thứ 8. Ở hàng thứ 8 này mình lưu ý mọi người là mình sẽ móc ở mũi chân trước, tức là những cái dây phía trước này ha. Ở cái chân mình móc mũi dời nè, mình sẽ đưa kim vào cái dây phía trước và mình nối len màu trắng vào. Mình kéo lên 2 mũi bính. Ở đây mình sẽ móc cái cụm là 3 mũi kép đơn và 1 mũi kép tăng như vậy, với màu trắng lặp lại 8 lần. Và lưu ý là mọi người móc mũi chân trước ha. Mình kẹp cái đoạn len trắng thừa này đi theo luôn. Đây, mình đưa lại. Đây, khi móc mũi chân trước thì mọi người sẽ thấy cái bề phía sau của nó còn được một cái đường dây như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục móc, lặp lại cụm này 8 lần.
Sau khi mình thực hiện đủ 8 cụm rồi, mình sẽ móc 2 mũi bính và mình móc mũi dời xuống cái chân này luôn và kéo một đoạn dài một tí mình cắt len. Kế đến mình sẽ sử dụng màu xanh. Mình sẽ nối vào chân kế bên và cũng nối ở cái chân phía trước như thế này, cái dây phía trước nha. Mình sẽ nối vào đây lên 2 mũi bính và ở chân lên bính này mình móc vào đây là 2 mũi nửa kép chung chân. Mình đếm chân thứ nhất, chân thứ hai, bỏ qua 2 chân này, mình sẽ qua chân thứ ba và móc một mũi dời. Như vậy là mình tạo được một hoa văn và mình sẽ lặp lại cách móc vừa rồi để tạo các hoa văn cho đến hết hàng. Trước hết mình sẽ lên 2 mũi bính, móc vào chân này 2 mũi nửa kép. Sau đó bỏ qua 2 chân, qua chân thứ ba móc một mũi dời. Chúng ta sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Sau khi chúng ta thực hiện xong cái vòng móc này thì chúng ta sẽ móc một cái hàng mũi dời để tạo thành một cái đường viền nổi bật ở đây ha. Các bạn sẽ đâm kim vào chân móc bất kỳ như thế này, đâm vào chỗ này ha. Mình lấy len màu vàng và mình sẽ kéo lên mũi đầu tiên đây như thế này. Mình đâm kim qua chân tiếp theo, ở phía dưới này mình sẽ móc len lên và thực hiện một mũi dời. Tiếp tục đưa qua chân tiếp theo, mình lại móc len lên và thực hiện mũi dời như vậy. Và chúng ta sẽ móc từng mũi dời cho đến hết hàng này. Nó sẽ đi thành một vòng tròn như thế này ha. Mình sẽ đến cái chân này và mình dừng lại.
Đến chân cuối cùng mình sẽ móc qua đây một mũi dời như vậy và mình sẽ cắt len. Chúng ta sẽ sử dụng len xanh để móc phần thân. Phần thân túi thì chúng ta sẽ tạo dây bính với 62 mũi bính. Thì cách tạo dây bính như sau. Sau khi mình tạo được dây bính gồm 62 mũi bính thì mình sẽ lùi lại móc từ chân thứ 5. Thứ nhất, 2, 3, 4, và đây là chân thứ 5. Mình sẽ móc vào chân thứ 5 này là một mũi kép đơn. Sau đó mỗi chân mình sẽ móc một mũi kép đơn cho đến hết cái vòng này. Kết thúc hàng móc thứ nhất, mình sẽ móc lên 1, 2 và mình quay cái đầu móc này lại. Ở chân này mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Và mỗi chân mình sẽ móc một mũi kép đơn cho đến hết hàng này. Chúng ta sẽ móc được 58 mũi kép đơn. Khi đó thì mình sẽ chừa một đoạn len dài ha. Rồi mình mới cắt len. Khi kết thúc mũi móc cuối cùng, mình sẽ móc một bính để kết hàng và mình sẽ cắt một đoạn len dài. Rồi nó dài khoảng 70 cm. Dài khoảng 70 cm ha. Mình cắt. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần mặt thỏ này. Thì để móc bằng mặt thỏ mình sẽ sử dụng kim 2.5 mm. Mình dùng len màu trắng và tạo vòng tròn mã thuật. Mình móc vào vòng tròn mã thuật này 6 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Mình sẽ rút nó lại. Móc mũi dời qua chân móc đầu tiên. Hàng móc thứ hai mình lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc mũi tăng gồm 2 mũi đơn chung chân. Chân tiếp theo và các chân còn lại mình sẽ móc mũi tăng.
Hàng thứ ba mình lên một bính. Ở chân lên bính này mình móc một mũi đơn. Chân kế bên mình móc mũi tăng. Từ đây mình sẽ lặp lại cụm móc một đơn một tăng cho đến hết hàng. Ở hàng móc thứ tư chúng ta sẽ móc như sau. Trước hết mình lên một bính và ở chân lên bính này mình sẽ móc mũi tăng. Chân kế bên mình móc mũi nửa kép. Chân kế bên móc mũi kép. Chân kế bên móc mũi nửa kép. Sau đó mình sẽ lặp lại cái cụm móc là 3 mũi đơn, 1 mũi tăng 3 lần. 1 2 3. 3 mũi đơn rồi chúng ta sẽ móc một mũi tăng. Như vậy là chúng ta thực hiện được một cụm. Mình sẽ lặp lại 2 lần nữa. Đến đây chúng ta sẽ còn 2 chân mũi. 2 chân mũi này mình móc mỗi chân một mũi đơn. Sau đó kết hàng. Hàng móc thứ 5 mọi người sẽ móc như sau. Trước hết mình sẽ móc một mũi dời qua chân kế bên. Chân lên bính này mình sẽ bỏ qua. 1. Chân thứ hai mình móc một mũi dời. Chân thứ ba mình móc một mũi dời. Tức là mình đã thực hiện 3 mũi dời. Sau đó mình sẽ móc lên 7 mũi bính. Quay lại từ chân móc thứ ba. Chúng ta sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Chân tiếp theo một mũi kép đơn. 2 chân tiếp theo mỗi chân là mũi nửa kép. Chân cuối cùng một mũi đơn. Sau đó chúng ta sẽ móc mũi dời xuống cái chân mũi ở dưới vòng này. Và tiếp tục móc một tay thỏ thứ hai. Chúng ta móc lên 8 mũi bính. 7, 8. Ở chân bính thứ ba này mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Tiếp tục 2 chân móc tiếp theo mình sẽ móc lần lượt mỗi chân một mũi kép đơn. Hai chân móc tiếp theo mỗi chân sẽ là một mũi nửa kép. Chân móc cuối cùng sẽ là mũi móc đơn. Và chúng ta sẽ móc mũi dời xuống cái vòng dưới này. Sau đó mình sẽ cắt len và kéo cái đoạn len thừa xuống chân móc phía dưới. Như vậy là mình đã thực hiện xong phần đầu thỏ. Ở mặt thỏ thứ hai, khi mà mình móc đến cái hàng mà để tạo phần lỗ tai nè, mình sẽ móc ngược lại so với mặt thỏ thứ nhất. Thì ở đây sau khi móc xong 3 mũi dời, mình sẽ móc lên 8 mũi bính. 3, 4, 5, 6, 7 và 8. Khi đó mình sẽ móc lại theo như công thức.
ở chân thứ ba này mình móc vào đây một mũi kép đơn. Hai chân tiếp theo mỗi chân là một mũi kép đơn. Hai chân tiếp theo mỗi chân mình móc một mũi nửa kép. Và chân cuối cùng mình sẽ móc một mũi đơn. Sau đó mình móc mũi dời xuống dưới phía dòng này. Tiếp theo mình sẽ móc tay thỏ thứ hai thì mình sẽ móc lên 7 mũi bính. Từ chân thứ ba này mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Chân tiếp theo một mũi kép đơn. Hai chân tiếp theo mình sẽ móc hai mũi, mỗi chân một mũi nửa kép. Và chân cuối cùng là một mũi đơn. Sau đó chúng ta sẽ móc mũi dời xuống cái vòng này và cắt len. Như vậy là mình đã thực hiện xong hai mặt thở ở hai bên đối diện nhau. Phần đuôi thỏ mình sẽ thực hiện như sau. Mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và móc vào đây một mũi bắp. Mũi bắp sẽ thực hiện như thế này. Mình móc lên 3 mũi bính. Sau đó sẽ móc vào đây là 5 mũi kép chưa hoàn thành. Đây, kéo lên một lần. Lấy lên kéo lên một lần thứ hai. Kéo lên lần thứ ba. Kéo lên lần thứ tư. Kéo lên lần thứ 5. Sau khi mình kéo lên 5 lần mình sẽ móc qua hết như thế này và móc lên 1 2 3 mũi bính. Sau đó quay xuống vòng tròn ma thuật này, móc một mũi dời và mình cắt len. Đồng thời mình kéo cái phần dây của vòng tròn ma thuật này cho nó chặt lại. Rồi mình điều chỉnh để cho nó phồng lên. Như vậy là mình đã tạo xong phần đuôi thỏ. Hoa trang trí mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và móc vào vòng tròn ma thuật này lên 2 mũi bính. Quay lại từ chân bính thứ hai này mình móc một mũi dời. Sau đó móc xuống vòng tròn ma thuật một mũi dời. Như vậy là mình tạo được một cánh hoa. Mình tiếp tục móc lên 2 bính và lặp lại như vậy. Ở chân bính thứ hai mình móc một mũi dời. Sau đó móc mũi dời xuống vòng tròn ma thuật. Cánh hoa thứ hai mình sẽ lặp lại 4 lần để tạo được 4 cánh hoa. Sau khi thực hiện xong 4 cánh hoa mình kéo vòng tròn ma thuật lại và mình cắt len. Ở đây mình thực hiện 3 bông hoa cho mỗi bên. Như vậy mình sẽ thực hiện tổng hết là 6 bông hoa. Bây giờ chúng ta tiến hành gáp cái hai mảnh túi này lại. Thì trước hết là mình sẽ đánh dấu cái mũi đầu tiên để mình gáp. Ở đây mình sẽ bắt đầu đếm từ cái phần màu trắng này. Ở phần này mình sẽ xác định nó là cái phần mà mình sẽ gắn cái đầu thỏ vào nè. Thì mình tính ở đây là chân trước. Từ chân trước này mình sẽ đếm. Đây là chỗ chân màu trắng chiếu xuống hàng này. Và ở đây mình sẽ bỏ qua chân này ha. Mình đếm lên là 16 chân. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Rồi mình sẽ đánh dấu vào chân thứ 17 nè. Thế này. Rồi phần đuôi thỏ mình sẽ cũng đếm từ cái phần chân trắng này ha. Kéo xuống đây là mình bỏ chân này. Mình sẽ đếm tiếp. Mình đếm tiếp lên là 10 chân. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thì mình sẽ đánh dấu vào chân thứ 11.
Vì ở mảnh này chúng ta đã móc mũi chân trước thì chân phía sau mình sẽ còn những cái sợi như thế này. Mình sẽ may từ cái chỗ này ha. Chúng ta không may từ kim đánh dấu mà chúng ta may từ cái chân này ha, chân mũi thứ 16 ha. Mình xỏ kim vào. Và mỗi chân móc sẽ tương ứng với một cái nhánh trên cái mảnh chính này. Và chúng ta cứ may như vậy cho đến hết cái phần thân này ha. Bây giờ chúng ta sẽ khâu cái nút ở đây ha. Mình sẽ dựa vào ở phần giữa của túi nè. Mình xác định cái vị trí để mình khâu nút. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần dây để mà mình cài vô nút nè. Mình chiếu từ cái nút này đưa qua thì mình thấy nó là ở vị trí này là thích hợp nè. Mình sẽ nối len vào. Và mình sẽ móc một cái đoạn dây bính khoảng 20 bính, khoảng 15 đến 20 bính tùy theo mọi người thích gài rộng hay là chặt ha. Đây, mình móc một đoạn khoảng 15 bính thì mình vòng qua mình thấy là chưa được, mình sẽ móc 17 bính. Rồi sau đó chúng ta sẽ móc mũi dời xuống đây. Rồi mình sẽ cắt len và giấu len vào trong phần mũi móc ha. Chúng ta sẽ cùng nhau móc dây đeo ha. Ở đây mình sẽ móc đoạn dây bính có 2 mũi bính. 1 2. Trở lại mũi bính đầu tiên này mình đâm kim qua như thế này. Mình lấy len lên. Giữ ở đây và mình tiếp tục lấy len lên lần thứ 2, kéo qua 1 dây như thế này. Rồi bây giờ mình sẽ lấy len kéo qua hết 2 dây. Sau đó mình quay cái đầu móc này lại thì ở đây nó sẽ có cái phần G nổi lên. Mình đâm kim qua đây. Và mình lấy len qua.
Sau đó kéo len qua hết 2 đoạn dây này. Rồi mình lại quay cái đầu móc này lại, thì ở đây mình sẽ thấy nó nổi lên một cái đường G. Mình lại đâm kim qua đường G này và thực hiện cách móc như vừa rồi. Mình lấy len lên như thế này. Nó được 2 vòng len trên kim, sau đó là mình kéo len qua hết. Và mình cứ lặp lại cách móc như vậy, cứ xoay cái đường này qua và đâm kim qua. Chúng ta sẽ lặp lại như vậy và móc một cái đoạn dây dài khoảng 120 cm. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Nếu thích mẫu túi nào khác, các bạn hãy nhắn tin cho mình nha. Các bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh và bật nút chuông thông báo để chúng ta có thể gặp nhau hàng tuần và cùng nhau làm nên những mẫu túi xinh xắn như thế này. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bye!